Việt Nam yêu cầu Trung Quốc tôn trọng chủ quyền của Việt Nam đối với quần đảo Hoàng Sa, cũng như quyền chủ quyền, quyền tài phán đối với các vùng biển của Việt Nam được xác lập phù hợp với Công ước của Liên Hợp Quốc về luật biển năm 1982, UNCLOS 1982. Tôn trọng. Việt Nam yêu cầu Trung Quốc tôn trọng chủ quyền đối với quần đảo Trường Sa và chủ quyền với các vùng biển Việt Nam, hay những phát ngôn Việt Nam hết sức quan ngại trước các diễn biến gần đây tại Biển Đông, một câu nói quen thuộc từ Bộ Ngoại giao Việt Nam. Một câu mà nhiều người dân đã nghe suốt nhiều năm qua, mỗi khi tàu hải cảnh Trung Quốc xuất hiện, mỗi khi một khu vực mới bị quân sự hóa, mỗi khi những hoạt động khảo sát, áp sát hay gây sức ép diễn ra trên vùng biển tranh chấp. Nhưng đáp lại thì sao? Trung Quốc vẫn cứ bành trướng bá quyền của kẻ mạnh, luôn đi ăn hiếp người yếu. Và tâm điểm của sự thay đổi có liên quan đến sự bình yên của Biển Đông lại bắt đầu từ cuộc gặp giữa hai con người quyền lực nhất, Tập Cận Bình và Vladimir Putin. Trong khi dư luận quốc tế còn đang tập trung vào chiến sự Ukraine, một động thái khác âm thầm diễn ra tại Bắc Kinh. Putin vội vã sang Trung Quốc, không phải chuyến thăm mang tính biểu tượng, mà là chuyến đi mang màu sắc sống còn. Điều khiến giới phân tích chú ý không chỉ là cái bắt tay giữa hai nhà lãnh đạo, mà là cách Bắc Kinh đón tiếp Putin long trọng, nồng nhiệt và mang tính khẳng định chiến lược rất rõ ràng. Nó gửi đi một tín hiệu mà nhiều nước trong khu vực lập tức hiểu ra, Nga và Trung Quốc không hề tách xa nhau như phương Tây kỳ vọng. Ngược lại, hai cường quốc này đang tiến gần tới một dạng liên kết quyền lực sâu hơn, nguy hiểm hơn, khó đảo ngược hơn. Và điều đáng lo nằm ở chỗ, sự xích lại đó có thể khiến Biển Đông bước vào một giai đoạn hoàn toàn khác. Ít ai để ý rằng, trong quá khứ, Nga từng là một đối trọng quan trọng giúp Việt Nam duy trì thế cân bằng nhất định tại Biển Đông. Không phải bằng tuyên bố quân sự công khai, mà bằng lợi ích năng lượng, bằng các dự án dầu khí, bằng sự hiện diện của những tập đoàn Nga tại vùng biển nhạy cảm. Đó giống như một lá chắn mềm, một tín hiệu rằng Moscow vẫn có lợi ích chiến lược tại khu vực này. Nhưng mọi chuyện bắt đầu thay đổi sau chiến tranh Ukraine. Các lệnh trừng phạt phương Tây khiến Nga rơi vào áp lực chưa từng có. Kinh tế bị siết chặt, công nghệ bị phong tỏa, nguồn thu bị đe dọa. Và trong bối cảnh đó, Trung Quốc trở thành chiếc phao sinh tồn lớn nhất của Moscow. Nga cần Trung Quốc mua dầu, cần thị trường Trung Quốc hấp thu hàng hóa, cần linh kiện, cần hệ thống tài chính thay thế. Nói cách khác, càng bị cô lập, Nga càng bị kéo sâu vào quỹ đạo của Bắc Kinh. Đây mới là phần đáng lo ngại nhất, bởi trong địa chính trị không tồn tại khái niệm hữu nghị vĩnh viễn, chỉ tồn tại lợi ích vĩnh viễn. Và khi lợi ích sống còn của Nga phụ thuộc vào Trung Quốc, khả năng Moscow đứng về phía Việt Nam trong các vấn đề nhạy cảm ở Biển Đông gần như giảm mạnh. Một chi tiết cực kỳ bất thường đã xuất hiện trong vài năm gần đây. Các tập đoàn năng lượng Nga từng hoạt động tích cực tại vùng biển Việt Nam bắt đầu thu hẹp vai trò. Có dự án đình trệ, có hoạt động rút lui, có dấu hiệu né tránh va chạm chiến lược với Bắc Kinh. Đằng sau những quyết định tưởng như kinh tế ấy lại là áp lực địa chính trị khổng lồ. Bởi Kremlin hiểu rõ, họ không thể vừa phụ thuộc Trung Quốc để duy trì cuộc chiến Ukraine, vừa đối đầu lợi ích với Bắc Kinh tại Biển Đông. Đó là thế kẹt chiến lược, và Việt Nam có thể là bên cảm nhận rõ hậu quả đầu tiên. Điều nguy hiểm nằm ở chỗ, sự thay đổi này diễn ra âm thầm. Không tiếng súng, không tuyên bố gây sốc, không đối đầu trực diện, nhưng từng mắt xích quyền lực đang dịch chuyển, từng khoảng trống ảnh hưởng đang hình thành. Và khi một cường quốc dần lùi bước, một cường quốc khác sẽ tiến lên nhanh hơn, mạnh hơn, quyết đoán hơn. Trong lúc đó, Việt Nam vẫn liên tục phát đi thông điệp hết sức quan ngại. Nhưng câu hỏi lớn bắt đầu xuất hiện, liệu những tuyên bố ngoại giao ấy còn đủ sức giữ thế cân bằng trong một khu vực đang biến động dữ dội? Hay phía sau bề mặt yên tĩnh, một cơn địa chấn chiến lược đang âm thầm hình thành quanh Biển Đông? Và đáng lo hơn, cuộc gặp giữa Putin và Tập Cận Bình có thể chỉ là phần nổi của một ván cờ lớn hơn nhiều. Bởi thứ đang thay đổi không chỉ là quan hệ Nga-Trung, mà có thể là toàn bộ cấu trúc quyền lực của khu vực châu Á, Thái Bình Dương. Có một sự thật mà giới chiến lược tại Đông Nam Á đang bắt đầu nhìn thấy rõ hơn bao giờ hết. Nga của hiện tại không còn là nước Nga của 10 năm trước. Cuộc chiến Ukraine đã thay đổi gần như mọi thứ. Không chỉ làm tiêu hao quân lực, không chỉ khiến kinh tế Nga chịu áp lực khổng lồ, mà còn đẩy Moscow vào một trạng thái phụ thuộc chiến lược chưa từng có kể từ sau chiến tranh lạnh. Và trung tâm của sự phụ thuộc đó chính là Bắc Kinh. Trong nhiều năm, Nga từng cố duy trì hình ảnh một cường quốc độc lập, một người chơi riêng, không đứng hẳn về phương Tây, cũng không hoàn toàn nằm trong quỹ đạo Trung Quốc. Nhưng chiến tranh Ukraine đã khiến thế cân bằng đó bắt đầu sụp đổ. Các lệnh trừng phạt từ Mỹ và châu Âu giống như một vòng siết thép. Nga mất thị trường, mất công nghệ, mất nguồn đầu tư, mất hệ thống tài chính quốc tế quen thuộc. Và trong khoảnh khắc đó, Trung Quốc trở thành cánh cửa gần như duy nhất còn mở.
Ít ai chú ý rằng khối lượng dầu Nga xuất sang Trung Quốc đã tăng mạnh kể từ khi chiến sự nổ ra. Dòng năng lượng ấy không chỉ mang ý nghĩa kinh tế, nó là oxy chiến lược đối với Kremlin. Tiền từ dầu mỏ giúp Nga duy trì ngân sách, duy trì bộ máy chiến tranh, duy trì sự ổn định trong nước. Đổi lại, Bắc Kinh có được nguồn năng lượng giá rẻ và ổn định. Một sự trao đổi lợi ích lạnh lùng nhưng cực kỳ hiệu quả. Và đó mới chỉ là bề mặt. Điều khiến nhiều chuyên gia an ninh lo ngại hơn là khả năng Trung Quốc đang trở thành tuyến hậu cần công nghệ quan trọng cho Nga. Từ linh kiện điện tử, thiết bị công nghiệp cho tới các cấu phần có thể phục vụ sản xuất quân sự. Dù Bắc Kinh luôn phủ nhận việc hỗ trợ trực tiếp cho chiến tranh, nhưng phương Tây hiểu rõ, không có Trung Quốc, Nga sẽ gặp khó khăn lớn hơn rất nhiều trong việc duy trì sức chịu đựng lâu dài. Và khi một quốc gia cần người khác để tồn tại, quan hệ giữa họ sẽ không còn cân bằng nữa. Đó là lúc ảnh hưởng bắt đầu xuất hiện, âm thầm, nhưng cực mạnh. Câu hỏi đáng lo nằm ở đây, nếu Bắc Kinh ngày càng có ảnh hưởng lên Moscow, thì liệu Nga còn sẵn sàng bảo vệ những lợi ích từng gắn bó với Việt Nam tại Biển Đông? Hay họ sẽ chọn im lặng để tránh làm phật ý đối tác quan trọng nhất của mình? Giới phân tích bắt đầu nhìn vào một loạt tín hiệu bất thường. Rosneft, Gazprom, những cái tên từng xuất hiện như biểu tượng hợp tác chiến lược Nga, Việt tại Biển Đông đang dần thu hẹp vai trò. Có dự án bị trì hoãn, có hoạt động trở nên dè dặt hơn, có thời điểm các công ty Nga gần như biến mất khỏi những khu vực nhạy cảm. Đây không còn là câu chuyện thương mại đơn thuần, mà là dấu hiệu của một sự điều chỉnh địa chính trị. Bởi Moscow hiểu rất rõ một điều, họ đang cần Bắc Kinh nhiều hơn Việt Nam. Đó là thực tế lạnh lùng của quan hệ quốc tế. Không cảm xúc, không ký ức lịch sử, không tình hữu nghị truyền thống nào đủ mạnh để vượt lên trên nhu cầu sinh tồn chiến lược. Và chính điều đó khiến nhiều người tại Việt Nam bắt đầu lo ngại. Trong suốt nhiều năm, ngoại giao cây tre giúp Hà Nội duy trì thế cân bằng tương đối giữa các cường quốc. Việt Nam hợp tác với Mỹ, giữ quan hệ với Trung Quốc, duy trì kết nối với Nga, mở rộng ảnh hưởng với Nhật Bản, Ấn Độ, châu Âu. Một chiến lược mềm dẻo, linh hoạt, khôn khéo. Nhưng vấn đề nằm ở chỗ, khi hai cường quốc lớn bắt đầu tiến lại gần nhau, không gian cân bằng của các nước nhỏ sẽ bị thu hẹp. Đây là quy luật địa chính trị đã lặp lại rất nhiều lần in lịch sử. Và Biển Đông có thể đang bước vào đúng giai đoạn đó. Một giai đoạn mà Việt Nam buộc phải đối mặt với thực tế rằng Nga sẽ không còn là điểm tựa chiến lược như trước. Trong khi đó, Trung Quốc lại đang gia tăng hiện diện trên biển với tốc độ đáng chú ý. Tàu hải cảnh, dân quân biển, hoạt động khảo sát, các vùng nhận dạng thực địa mới. Những bước đi nhỏ nhưng liên tục, giống như từng lớp sóng âm thầm bào mòn thế cân bằng khu vực. Điều đáng nói là mỗi động thái riêng lẻ có thể chưa đủ để tạo khủng hoảng. Nhưng khi ghép tất cả lại, một bức tranh lớn hơn bắt đầu hiện ra. Một cục diện mà Bắc Kinh ngày càng tự tin hơn, còn các đối thủ xung quanh lại phải tính toán thận trọng hơn. Và chính thời điểm đó, Putin xuất hiện ở Bắc Kinh. Không phải ngẫu nhiên, không phải nghi thức ngoại giao thông thường, mà giống như một tín hiệu xác nhận rằng trục quyền lực Âu đang tiếp tục siết chặt. Một ván cờ đang được định hình lại, trong im lặng, nhưng với tốc độ khiến nhiều nước không kịp thích nghi. Vấn đề thật sự nằm ở phía sau, nếu Nga tiếp tục lệ thuộc Trung Quốc sâu hơn, liệu Moscow có còn giữ được khả năng hành động độc lập? Hay rồi sẽ đến lúc, mọi tính toán của Kremlin tại châu Á đều phải nhìn vào phản ứng từ Bắc Kinh trước tiên. Và nếu điều đó xảy ra, Biển Đông có thể sẽ không còn là câu chuyện tranh chấp khu vực nữa, mà trở thành một phần trong cuộc đối đầu quyền lực lớn nhất thế kỷ 21. Điều đáng sợ nhất trong địa chính trị thường không phải là những gì diễn ra công khai, mà là những thay đổi âm thầm trong cán cân quyền lực. Không tiếng súng, không tuyên bố chiến tranh, nhưng từng mắt xích chiến lược đang dịch chuyển. Và Biển Đông lúc này có thể chính là nơi phản ánh rõ nhất cơn dịch chuyển đó. Trong nhiều năm, Việt Nam vẫn duy trì được một trạng thái cân bằng tương đối mong manh. Một bên là Trung Quốc, cường quốc sát cạnh với tham vọng biển ngày càng lớn. Một bên là mạng lưới đối tác quốc tế giúp Hà Nội tránh rơi vào thế cô lập hoàn toàn. Nga từng là một phần trong thế cân bằng ấy, không phải đồng minh quân sự theo kiểu hiệp ước phòng thủ, nhưng là đối tác đủ lớn để tạo ra vùng đệm chiến lược. Chỉ cần các công ty năng lượng Nga còn hiện diện ở Biển Đông, Bắc Kinh sẽ phải tính toán. Bởi đằng sau các giàn khoan không chỉ là dầu khí, mà còn là yếu tố quyền lực quốc gia. Nhưng bây giờ, lá chắn mềm đó đang yếu đi, và điều nguy hiểm nằm ở tốc độ thay đổi. Một số nhà quan sát quốc tế cho rằng Trung Quốc đang nhìn thấy cơ hội chiến lược hiếm có. Mỹ vẫn phải chia nguồn lực cho nhiều điểm nóng toàn cầu. Châu Âu bị cuốn vào chiến tranh Ukraine. Nga thì ngày càng phụ thuộc Bắc Kinh. Trong bối cảnh ấy, không gian hành động của Trung Quốc tại Biển Đông có thể mở rộng hơn trước. Ít ai để ý rằng, những năm gần đây, Bắc Kinh không cần tạo ra khủng hoảng lớn liên tục. Họ chuyển sang chiến thuật áp lực vùng xám, tiến từng bước nhỏ, nhưng liên tục. Một tàu hải cảnh xuất hiện lâu hơn bình thường.
Một khu vực bị kiểm soát chặt hơn, một tuyến tuần tra mới, một cuộc khảo sát mới, một công trình mới. Từng bước đi riêng lẻ có thể chưa đủ tạo ra phản ứng quốc tế mạnh, nhưng cộng dồn theo thời gian, nó tạo ra sự thay đổi thực địa, âm thầm bền bỉ và cực kỳ khó đảo ngược. Đây mới là phần khiến nhiều nước Đông Nam Á lo ngại. Bởi chiến lược đó không tạo ra lằn ranh đỏ rõ ràng để đối phương phản ứng quyết liệt. Nó giống như nước dâng, chậm, nhưng liên tục. Cho đến khi mọi người nhận ra, thì cục diện đã khác trước rất nhiều. Trong bối cảnh ấy, sự xích lại giữa Putin và Tập Cận Bình trở thành một biến số cực lớn. Không chỉ với Ukraine, không chỉ với Mỹ hay NATO, mà với cả Biển Đông. Bởi nếu Nga tiếp tục im lặng trước các bước đi của Trung Quốc, Bắc Kinh sẽ hiểu rằng họ có thêm khoảng không chiến lược. Và đó là lúc áp lực lên các quốc gia nhỏ bắt đầu tăng lên rõ rệt. Điều đáng chú ý là Việt Nam hiểu rất rõ nguy cơ này. Đó là lý do Hà Nội liên tục mở rộng quan hệ với nhiều trung tâm quyền lực khác nhau. Mỹ, Nhật Bản, Ấn Độ, Australia, châu Âu. Một mạng lưới cân bằng đang được xây dựng, không ồn ào, nhưng rất thực dụng. Tuy nhiên, câu hỏi lớn vẫn nằm ở phía trước. Liệu tốc độ điều chỉnh chiến lược của Việt Nam có đủ nhanh trước sự thay đổi quá mạnh của thế giới? Bởi cục diện hiện nay không còn giống giai đoạn 10 năm trước. Các khối quyền lực đang tái định hình. Mạnh hơn, quyết liệt hơn, ít khoảng trống trung lập hơn. Và điều nguy hiểm nhất là nguy cơ thế giới bước vào trạng thái hai cực mềm. Một bên là Mỹ cùng mạng lưới đồng minh, một bên là trục Nga, Trung đang siết chặt lợi ích chiến lược. Nếu kịch bản đó tiếp tục hình thành, các quốc gia ở giữa sẽ chịu áp lực ngày càng lớn để lựa chọn vị trí. Đó chính là bài toán khó nhất đối với Việt Nam. Bởi Hà Nội không muốn đối đầu trực diện với Bắc Kinh, nhưng cũng không thể chấp nhận việc cán cân Biển Đông nghiêng hẳn về một phía. Và trong lúc mọi thứ đang chuyển động, câu nói chúng tôi hết sức quan ngại có thể sẽ còn xuất hiện nhiều hơn nữa. Nhưng phía sau những tuyên bố ngoại giao ấy là một áp lực chiến lược ngày càng nặng nề. Một cuộc đấu trí âm thầm giữa các cường quốc. Một thế cân bằng đang bị thử thách từng ngày. Và điều khiến nhiều chuyên gia lo ngại nhất có lẽ không phải là một cuộc xung đột bùng nổ ngay lập tức, mà là kịch bản Biển Đông dần thay đổi trạng thái theo cách chậm rãi đến mức thế giới không kịp phản ứng. Trong khi đó, Putin và Tập Cận Bình vẫn tiếp tục xuất hiện cạnh nhau như một biểu tượng của trục quyền lực mới. Một hình ảnh gửi đi thông điệp rất rõ, cơn địa chấn địa chính trị toàn cầu vẫn chưa dừng lại. Và có thể, đây mới chỉ là khởi đầu. Nếu tình hình tiếp tục leo thang, Biển Đông sẽ không chỉ còn là tranh chấp chủ quyền, mà có thể trở thành một trong những tâm điểm nguy hiểm nhất của thế kỷ 21. Câu hỏi bây giờ là, trong ván cờ đang thay đổi quá nhanh này, ai sẽ là bên đi nước cờ tiếp theo? Và liệu Việt Nam có đủ không gian chiến lược để giữ được thế cân bằng mong manh giữa các cơn sóng quyền lực đang ngày càng dữ dội? Quý vị nhận định thế nào về diễn biến này? Hãy để lại ý kiến dưới phần bình luận.